Xin chào quý khách, tôi là Ngọc Huyền, phụ trách kinh doanh của CNC Đông Phương.com. Ngày hôm nay tôi xin giới thiệu với tất cả quý khách hàng trên toàn quốc một trong những dòng máy CNC đục 3D tiêu biểu của công ty Đông Phương Hà Nội, máy CNC 2225 6 đầu. Máy có mặt bàn làm việc chiều ngang 2m2, chiều dài 2m rưỡi. Số lượng đầu đục của máy có thể rơi vào 6, 8, 10 hoặc 12 đầu đục tùy theo nhu cầu của khách hàng. Điều đặc biệt hơn cả, đối với tất cả những dòng máy CNC đục 3D của công ty Đông Phương Hà Nội đều được trang bị phần mềm điều khiển CA100 với giao diện hoàn toàn bằng tiếng Việt. Khi mà máy đang hoạt động mà đột ngột mất điện, phần mềm điều khiển CA100 sẽ lưu trữ lại được tọa độ của máy. Khi chỉ cần vài thao tác cơ bản, máy có thể tiếp tục hoạt động tiếp mà không cần phải cài đặt lại từ đầu. Và ngay bây giờ, hãy cùng xem chiếc máy CNC 2225 6 đầu hoạt động như thế nào. Để biết thêm thông tin chi tiết về chiếc máy CNC 2225 6 đầu này, vui lòng liên hệ đến hotline của công ty Đông Phương Hà Nội 0966 99 8898 hoặc 0981 69 9989. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.